Sài Gòn có cà phê sữa đá, Hà Nội thì có cà phê trứng. Vậy thì cố đô Huế có cà phê muối. Đã đặt chân đến Huế mà không thưởng thức món cà phê muối này thì coi như là chưa thực sự cảm nhận vùng đất xứ Kinh Kỳ này rồi. Mọi người có biết là nguồn gốc của món cà phê muối là ở xứ Huế mộng mơ này không? Và nơi xuất xứ gốc gác của món cà phê muối này là một quán cà phê sân vườn. Trong video ngày hôm nay thì hãy cùng Nhi đi khám phá và thưởng thức món cà phê muối tại quán cà phê sân vườn, là nơi sản sinh ra món cà phê muối này luôn nha. Quán cà phê này tên là Nghiền Gốm. Mọi người thấy quán cà phê này có xanh không? Nhìn rất là mát mắt ha. Quán cà phê này thì có hai khu vực ở trong nhà và khu vực ở ngoài trời. Nhìn quán cà phê này á, thì được trang trí và bày biện khá là đơn giản, nhưng mà rất là thoải mái, rất là sạch sẽ và rộng rãi nữa. Hi, chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Hiện tại Nhi đang ở quê hương của Nhi, thành phố Huế. Nhi đang ngồi trong một quán cà phê sân vườn rất là nổi tiếng ở thành phố Huế. Đây là một quán cà phê được coi là nơi sinh ra món cà phê muối trứ danh của thành phố Huế. Mọi người có đoán được đây là quán cà phê nào không? Đây là quán cà phê Nghiền Gốm ở đường Đặng Hải Thân. Cà phê muối là một món nước rất là đặc biệt và rất là nổi tiếng ở thành phố Huế luôn. Ai mà tới Huế rồi á, thì cũng phải thử món cà phê muối này. Nếu như mà chưa thử món cà phê muối này là thật sự sẽ không biết được ẩm thực của Huế nó khác làm, nó độc đáo đến như thế nào đâu. Món cà phê muối này thật sự rất là đặc biệt, rất là độc đáo luôn. Và ai mà đã thử món cà phê muối này á, đảm bảo sẽ rất là lưu luyến cái hương vị của món cà phê này. Đây là menu của quán cà phê Nghiền Gốm ở thành phố Huế nha. Mọi người tham khảo nhé. Món cà phê muối thì có giá là 20.000 đồng. Ok, thì ngày hôm nay á, Nhi đi cùng với con em của Nhi, con Mai, cho nên là hai đứa đã kêu thứ nhất là một ly cà phê muối. Thì sẽ được phục vụ với một chén đá nhỏ nhỏ, đá bí. Và ô Mai á, thì kêu da ua sô cô la. Khi mà mình gọi một phần cà phê muối thì cái ly cà phê muối nó sẽ như thế này. Đây là cà phê phin này. Đây là cà phê phin này. Đó. Khi mình rơ vào nó vẫn còn rất là nóng luôn ấy. Ý là không đến mức bỏng nhưng mà vẫn còn rất là nóng. Và đây sẽ là cà phê hạt, cà phê sấy á. Đó. Đây được gọi là cà phê phin. Còn ở bên này là ly cà phê muối. Nhưng ở phía dưới thì chắc cái phần cà phê muối ở phần ở dưới này này, còn ở trên này là một lớp kem. Mặn quá. Mặn và không có vị ngọt luôn. Thử khuấy lên nha. Khi mình khuấy lên á, thì cái màu của nó sẽ như vậy. Màu kiểu nâu sáng ấy. Nhìn cái màu sắc như vậy á, thì mình nghĩ là lượng cà phê ở trong này nó cũng sẽ ít thôi, nó sẽ không nhiều. Và cái lớp kem ở trên rất là nhiều, mọi người nhìn cái lớp kem ở trên này. Nói khuấy lên như vậy cái mùi vị rất là ngon luôn ấy. Mặn nhẹ nhẹ một xíu, ngọt nhẹ nhẹ một xíu, rất là béo và ngậy. Do ở phía trên nó có một lớp kem. Thì vì mặn ngon ghê. Béo và ngậy, đúng cái hương vị mà Nhi thích. Nó là những cái hương vị của nó rất là đậm đà, nó kiểu hòa quyện với nhau, nhưng mỗi hương vị nó chỉ vừa đủ thôi, hay là cũng không thiên vào một cái vị đậm của cà phê luôn. Mọi mùi vị nó hòa quyện với nhau tạo thành một cái ly cà phê rất là đậm đà. Và Nhi thích ly cà phê này. Bỏ thêm đá vào để uống nha. Cái lớp kem ở trên á, hấp cái lớp kem ở trên để ăn ấy,
thì rất là béo lắm luôn. Lớp kem ở trên giống như là lớp kem whipped cream, lớp kem đặc á, kiểu rất là béo, không có ngọt hay không có vị mặn ở cà phê ở bên dưới cơ. Còn lớp kem ở trên á thì chỉ có vị béo, vị ngấy, và khá là lạc, không có vị ngọt ở đây. Nhưng mà uống chung với cà phê rất là hợp luôn ấy. Nếu muốn là đồ cơm thì đó đồ cơm. Cho bà uống cà phê nó hấp như gì. Thì cà phê thường bản chất của nó sẽ có vị đắng đúng không? Nhưng mà đắng ít hay đắng nhiều thì nó sẽ tùy thuộc vào cái công thức pha chế của cái người pha chế đấy. Thì thường họ sẽ bỏ thêm mà sữa đặc này, hoặc là bỏ thêm mà đường, hoặc bỏ thêm mà whipped cream, tức là những cái kem mặn, kem ngọt này kia đó, để có thể át đi cái mùi cái sự đắng của cà phê. Nhưng mà đối với công thức này thì có thêm một gia vị nữa rất là độc đáo, rất là đặc biệt, đó là muối tinh. Thì họ sẽ bỏ một ít muối tinh vào món cà phê muối này, như là một cái gia vị để làm nhẹ đi, làm át đi cái vị đắng của cà phê. Và cái muối đấy, một vài hạt muối tinh đấy ở trong cái ly nước này đã tạo nên một cái hương vị rất là độc đáo cho cái món cà phê muối này. Cà phê muối được biết đến đầu tiên ở xứ Huế, sau đó thì mới lan rộng ra các tỉnh thành khác. Và cái quán đã sinh ra cái món cà phê muối này, khai sinh ra món cà phê muối này, đó là quán hiện tại như đang ngồi ở đây. Thì đối với cái quán này thì có hai cơ sở, một cơ sở là ở đường Đặng Thái Thân ở trong thành, và một cơ sở là ở đường Nguyễn Lương Bằng ở ngoài thành. Cho nên là mọi người có thể tới ở hai cơ sở. Nếu như mọi người muốn vô thành thì ở đường Đặng Thái Thân thì ok, Nhi rất là recommend quán này. Tại vì ở đây cái không khí của nó tại vì ở đây là nhà vườn mà, không, cà phê vườn mà, kiểu rất là nhiều cây cối, rất là mát. Mọi người thấy ánh nắng chiếu vào Nhi đúng không, nhưng mà Nhi sẽ không cảm thấy nóng hay là gì cả, ở đây rất là mát đúng không. Nên là Nhi vẫn recommend cái cơ sở này cho mọi người ha. Nhưng mà ngon, kiểu Rửa đã xay rồi tôi chắc chắn không? kiểu Cà phê mà hấp rửa đã xay rồi. nhưng ngon nha, kiểu ngon thật ấy, chứ không phải là lên video mà khen ngon, nhưng ngon thật. Tại thường á, nhiều cà phê muối ở những cái quán khác, giống như là quán Tấn hay là đó mấy quán Láng này kia đó nhiều lắm. Đây là lần đầu tiên như quán cà phê muối, như uống cà phê muối ở đây. Cho nên cảm thấy rất là thích. Nhưng mà so sánh giữa cái vị cà phê muối ở cái quán này so với những cái quán, rất là nhiều quán trước đó mà Nhi hay uống ấy, thì rất là ngon. Nhi rất là thích vị ở này. Là người Huế nhưng mà lần đầu tiên uống cà phê muối ở đây. Tao uống cà phê muối ở những nơi khác thôi. Tại vì Nhi ở ngoài thành đó mọi người, Nhi không ở trong thành, cho nên cái việc mà di chuyển vào trong thành đối với Nhi hơi khó khăn. Mọi người có tin rằng Nhi là người Huế, nhưng mà bây giờ Nhi vô thành, Nhi vẫn đi lạc, Nhi vẫn phải dùng Google Maps để trả đường rồi mọi người. Trời ơi, Nhi thấy cái càng ở dưới này không mọi người, nhìn thấy cái càng đấy không, có vài cái gọi là cái càng cà phê nhỏ nhỏ ấy, và cái trắng này là muối ấy. Muối á. Tiếp theo thì Nhi sẽ dẫn mọi người đi ăn một món ăn rất là nổi tiếng, một món ăn được lòng người cố đô, đó là bún mắm nêm. Cùng theo chân Nhi nhé. Đã đến quán bún mắm nêm rồi đây. Đây là một quán bún mắm nêm rất là nổi tiếng ở thành phố Huế luôn. Bởi vì bún mắm nêm ở đây rất là ngon. Mẹ Nhi cũng thường hay ăn ở đây á. Nên là nếu như mọi người có dịp tới Huế thì hãy nhớ thử bún mắm nêm ở đây nha.
mắm nêm mì thèo ở địa chỉ số 64 đường 3 Triệu. Nhưng mà mọi người phải vào một cái hẻm nữa, vào sâu bên trong cái hẻm thì mới thấy cái bún mắm nêm mì thèo này nha. Thì quán á, cũng nhỏ thôi nhưng mà đông khách lắm á. Mọi người biết Nhi đang làm gì không? Nhi đang ngắm cái bàn ở ngoài trời á, tại vì ở ngoài trời thì sẽ quay phim đẹp hơn cho nên là đang nghỉ á. Hi, chào mọi người đến với kênh YouTube Nhi ở đây. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta hãy cùng khám phá thưởng thức một món ăn rất là dân dã, rất là bình dị nhưng mà rất là có sức hút đó nha. Ai mà ăn được rồi á thì sẽ cảm thấy trời, đây là một món ăn cực kỳ ngon, cực kỳ đặc biệt. Nhưng mà ai mà không ăn được rồi á thì sẽ cảm thấy nó hơi hôi. Đó là bún mắm nêm. Đây là menu bún mắm nêm mì thèo được cập nhật mới nhất từ tháng 2 năm 2023 luôn đó nha. Mắm nêm thì được tạo ra bằng cách là ướp muối con cá tên là con nêm, con cá nhỏ nhỏ thôi, nhỏ xíu thôi, tên là con nêm. Thì sau khi mà đã lên men thành mắm rồi thì sẽ trộn chung với những cái như là khóm là giữa thơm á, rồi ớt, rồi đường, rồi thịt này kia, đó thì sẽ thành mắm nêm. Thì từ mắm nêm đấy mình phải trải qua một cái khâu chế biến rất là điêu luyện, rất là tỉ mỉ, rất là công phu để trở thành cái mắm nêm để mà tráng vào nước bún. Đấy thì đây là món mắm nêm tại một cái quán ăn rất là nổi tiếng ở Huế. Quán này là quán mắm nêm mì thèo, nằm ở đường 3 Triệu. Là một quán ăn mà không chỉ nổi tiếng đối với du khách mà nổi tiếng rất là nhiều đối với những người địa phương nữa. Mắm nêm thì thường được sản xuất rất là nhiều tại những cái tỉnh thành ven biển ở miền Trung. Thì thật ra ở Đà Nẵng cũng có mắm nêm, Quảng Trị, Quảng Ngãi gì cũng có mắm nêm hết. Nhưng mà mắm nêm ở Huế thì cái mùi vị nó hơi khác một chút xíu, bởi vì cái công thức pha chế nó sẽ không mặn quá, không ngọt quá, không cay quá, và nó làm thơm, nó làm dày cái mùi mắm nêm lên. Cho nên như mà nói là nếu như ai không ăn được mắm nêm thì sẽ thấy cái mắm này hơi hôi một chút xíu. Nhưng mà nếu như ăn được thì cái vị mắm này rất là ngon luôn á. Hôm nay Nhi đi cùng với ô Mai là em của Nhi thì Nhi kêu 2 tô đặc biệt. Ở đây thì sẽ có đây là tô đặc biệt của Nhi, cũng bự nha. 30.000 đúng không ô Mai? 35.000, đúng rồi, đây là tô 35.000. Nếu như mà 35.000 thì có vẻ là khá mắc đó. Tại vì thường Nhi ăn mắm nêm tại những cái quán ở gần nhà của Nhi thì một tô tầm khoảng 15, cùng lắm bỏ nhiều thịt thì cũng khoảng 20.000 thôi. Nhưng mà đây tô đặc biệt và nó có giá 35.000 thì hơi mắc hơn một chút xíu so với cái giá mặt bằng chung của mắm nêm ở Huế. Tuy nhiên thì nhìn cái tô cũng rất là nhìn cái tô cũng rất là chất lượng, rất là bự nha, nhiều bún và có rất là nhiều chả và thịt ở trong. Đây, ở đây mình sẽ có chả này, chả lùa. Đây, chả lùa. Có thịt heo mà tái ấy, phần tái này ăn sực ngon lắm cơ. Đấy, bên này thì có chả da, đúng không? Chả da. Đây, chả da. Ở trên này sẽ có giá này. Sau đó thì là những con bún nhỏ. Và ở dưới thì là rau sống thôi. Rau sống thì có rau ngò này, rau xà lách, rồi rau diếp cá, rau mạ này kia. Những cái loại rau sống rất là thân thuộc ở Huế. Những cái món ăn giống như là bún thịt nướng kia. Đó, những món ăn nào giống như bún bò nữa thì cũng là những cái loại rau này. Thì những cái tô ớt này lúc nào họ cũng sẽ đặt sẵn ở trên bàn để mình có thể muốn ăn bao nhiêu thì mình bỏ bấy nhiêu. Cho nên người Huế ăn cay là vậy đó mọi người. Còn đây cũng là một tô, đây cũng rất là bự luôn. Thì ở đây là mắm nêm thì họ cũng đặt sẵn một cái tô mắm nêm ở đây, ở trên bàn sẵn luôn. Khi nào mà mình muốn ăn thêm mắm nêm thì mình có thể múc rồi bỏ vào tô. Thật ra ở trong tô thì cũng có sẵn mắm nêm rồi, họ chan vào một ít. Nhưng mà nếu như mình thấy chưa vừa miệng mình thì mình có thể bỏ thêm ớt hoặc là bỏ thêm mắm nêm vào. Thì cái mắm nêm này là họ đã pha rồi.
ở trên này á, sẽ có dầu điều. Này mọi người có thấy một ít dầu điều thôi. Đó. Ở dưới này á, thì có khóm, tức là thơm ấy, và ớt. Đó. Và nó lỏng lỏng, như nghĩ là họ có phá một số ở trong này rồi. Còn nếu như mà mọi người mua mắm nêm một chai về để tặng người khác luôn á, thì thường ở trong chai đấy nó sẽ rất là đặc. Đây là họ đã pha rồi. Đó. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử ha. Nhi ăn rất là mặn cho nên là Nhi sẽ chan thêm một ít mắm nêm ở ngoài nữa. Ở trong này có sẵn rồi á, nhưng mà Nhi thấy hơi lạc so với khẩu vị của Nhi cho nên Nhi mà bỏ thêm và vắt thêm một ít chanh. Rồi trộn lại, trộn thật đều. Nhi không bỏ ớt vô. Ví dụ giống như là mẹ của Nhi ăn đi, hoặc là người Huế ăn đi, thì họ sẽ bỏ thêm ớt nữa, nhưng mà Nhi không để ăn cay. Mình phải trộn lại để cho sợi bún nó hỏng cả vị của mắm nêm. Nhi sẽ ăn miếng đầu tiên với chả giá. Rau nè, bún nè, giả nè, chả giá nè. Ăn nào. Vẫn là hương vị của xưa. Khi xưa Nhi ăn thì bây giờ nó vẫn giữ nguyên cái hương vị đấy. Mắm nêm á, thực sự rất là thơm luôn ấy. Ai nghĩ mắm đó hôi Nhi không biết, nhưng mà Nhi thấy cái mùi mắm rất là thơm. Và ở trong đấy có dứa cho nên cái vị của nó rất là một chút gì đó hơi ngọt ngọt một xíu, hơi thanh thanh một xíu. Và ớt thì họ bỏ ít cho nên là không thấy cay quá nhiều. Đó là lý do vì sao họ bỏ thêm một cái tô ớt riêng ở bên cạnh. Mọi người muốn ăn cay mọi người có thể lấy ớt từ cái tô đấy. Mắm thì không quá ngọt, không quá mặn, cũng không quá gọi là không quá bị gắt cái mùi mắm ấy. Hương vị rất là đậm đà, rất là vừa phải. Có những chỗ như ăn là có thêm đôi chúa nữa, tức là giả chúa ấy. Giả mà họ ngấm chúa, giống như là chúa ngọt từ đu đủ và cà rốt của mình á, thì đây sẽ là giả và một ít hành hẹ này kia đó. Thì thường á, ăn bún nêm sẽ có những cái đấy, nhưng mà quán bún nêm mè thèo này á, thì lại không có, cho nên là nhìn thấy nó hơi bị thiếu đi một cái vị chua chua từ cái đồ chua ăn kèm. Nói chung mình rất là thích. Trời nhà em của mình rồi. Ăn một con lươn nữa đập vào chưa á. Đó. Dớ. Quy luật 3 giây à? Rồi. Hơn 3 giây rồi đó. No, God, please, no. 5 giây. Ngon không? Sáng có máy ăn hẳn dớ nữa, mới trồn dớ mới ăn cùng dớ nữa máy ạ. Luộc nem đây. Chà, ném. Máy mình thiệt luôn á. Chỉ có một cục ném rất là nhỏ thôi, nhưng mà gọi trong một cục rất là bự. À đấy là ném nè, còn đây là chả nè. Đó, đây là chả. Còn đây sẽ là nem. Đó, thường mà mọi người đi Huế mọi người thấy 2 cục gọi như thế này, xong rồi họ cuồng lại. Đó, thì đây là nem. Còn cục này mới là chả này. Thôi tôi không ăn chả, tôi không ăn. Không ăn đó, không ăn nem. Này mọi người nhìn cái ớt này. Cải ỏm ấy. Ngon. Ngon không? Mắm nêm ngon hay là nem ngon? Cả hai à? Rồi ôi, chuối là trời. Biết ai cho đi ăn nữa? Ai cho đi ăn đó? Cấm của tôi chán nữa.
Rồi dạ em xin lỗi Chờ túi đi ăn. Dạ. Chẳng có hộp mang về và đặc biệt. Hộp đặc biệt về. Mọi người biết Nhi mua hộp đặc biệt về cho ai không? Cho mẹ Nhi á. Mẹ Nhi thích ăn ở đấy lắm. Thiệt nha, mẹ Nhi á kiểu sơn hào hải vị á hả, là ăn theo kiểu ăn cho cỏ, ăn cho hương cho hoa thôi. Chứ còn á hả, bún mắm nêm á là ăn trời bao nhiêu tố cũng được luôn á. Ăn hoài luôn mà không biết chán luôn á. Mẹ còn nghe thì mẹ đừng có gọi la con nha mẹ. Cảm ơn mọi người đã xem video đến tận bây giờ. Nếu như mọi người thích video này thì nhớ bấm đăng ký kênh, like, share và đặc biệt là comment những phản hồi, đóng góp của mọi người ở phía bên dưới nha. Với phương châm là vứt bỏ mọi định kiến, giữ một cái đầu rộng để có thể du lịch, khám phá, trải nghiệm và hưởng thụ mọi vùng đất mà mình đi qua, thì Nhi mong là thông qua video ngày hôm nay Nhi đã truyền một năng lượng tích cực đến mọi người. Nhớ đón xem những video trên kênh YouTube Nhi ở đây vào 10 giờ sáng ngày thứ Bảy hàng tuần nha. Nếu như mà mọi người có thắc mắc đại gia đình ở Cố Đô Huế đón Tết Nguyên Đán như thế nào thì hãy bấm vào video này nha. Trong video đó thì Nhi đã chia sẻ và tâm sự với mọi người về những phong tục tập quán, những truyền thống gia đình cũng như là thủ thỉ với mọi người về những ngày Tết sum vầy ấm áp của một đại gia đình xứ Huế đó.